Okay. Vietnamese 1. Listen to this conversation. A young couple are in a store in Hanoi. The woman wants to buy a beautiful hat. Một cái mũ đẹp. You will also hear Mũ đẹp. 100,000 dong. 100.000 đồng. 100.000 Hãy nghe. đồng. Tôi muốn mua một cái mũ. Chị muốn mua gì? Tôi muốn mua một cái mũ đẹp. Giá bao nhiêu? Không đắt lắm, 100.000 đồng. 100.000 đồng là 6 đô la. Không đắt. Anh làm ơn cho xin một ít tiền. Được. 70.000 đồng đây. Có đủ không? Vâng, đủ. Tôi cũng có một ít tiền. Cảm ơn anh. Hãy nghe lại. Tôi muốn mua một cái mũ. Chị muốn mua gì? Tôi muốn mua một cái mũ đẹp. Giá bao nhiêu? Không đắt lắm, 100.000 đồng. 100.000 đồng là 6 đô la. Không đắt. Anh làm ơn cho xin một ít tiền. Được. 70.000 đồng đây. Có đủ không? Vâng, đủ. Tôi cũng có một ít tiền. Cảm ơn anh. Do you remember the number 50 in Vietnamese? 50. 50. 50. 50. 50. And how do you say 15? 15. 15. 15. 5. 5. 15. 15. Now say the number 5 by itself. 5. 5. 5. 5. And how do you say 55? 55. 55. 55. 55. Nhăm. Nhăm. 55. 55. How about 60? 60. 60. 60. 60. 60. 65. 65. 65. What's the number 11 in Vietnamese? 11. 11. 11. 11. And now say 61. Be careful of the tones. 61. 61. 1. 1. 11. 11. 61. 61. Suppose you are an older man speaking to an older woman. How does she say, "Please give me $61"? Please give me 60. Âm cho xin cho tôi. Ông làm ơn cho xin 61 đô la. đô la. Âm cho xin cho tôi. Ông làm ơn cho xin 61 đô la. Ông làm ơn cho xin cho tôi. What's the word for expensive? Đắt, Đắt. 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 Try to say, "It's not expensive." It's is understood. Không đắt. Không đắt. Không đắt. Say again, 61. Đắt. 61. 61. Say, "It's too expensive." Đắt quá. Đắt quá. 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 Đắt quá. Đắt quá. How would you tell your friend that she is speaking too quickly? Bà nói Bà nhanh nói quá. nhẹ quá. Bà nói nhanh quá. Bà nói nhanh quá. How does she say, "Please give me some money"? Please give me. Ông làm ơn cho xin. Ông làm ơn cho xin một ít tiền. Một ít tiền. Ông làm ơn cho xin một ít tiền. Làm ơn cho xin. Làm ơn cho xin. And how does she ask you, "Do you have any money for me?" Do you have any money for me? Ông có tiền cho Ông có tôi tiền không? cho tôi không? Ông có tiền cho tôi Cho không? tôi. Cho tôi.
Ông có tiền cho tôi không? Ông có tiền cho tôi không? Cho Tell her, tôi I không? have 40,000 dong for you. Tôi có Tôi 40.000 có đồng 40.000 cho bà. cho bà. 40. 40. Cho Tôi có bà. 40.000 đồng cho bà. Cho bà. Tôi muốn Tell her that you have 41,000 bà. dong. Tôi có Tôi có 41.000 đồng. 41.000 đồng. 41. 41. And how would you say to her, I intend to give you Tôi định cho Tôi bà. định cho bà. Tôi Tôi định. định. Tôi định cho bà. Tôi định cho bà. Tôi định cho bà. Now tell her, I intend to give you 40,000 dong. Tôi định cho bà 40,000. Tôi định cho bà 40.000 đồng. 40.000 đồng. 40.000 đồng. Tôi định cho bà 40.000 đồng. 40.000 đồng. Do you remember how 4 sounds in combination? Say 44. 44. 44. Tư. Tư. 4. Tư. 4. 44. 44. 41. 41. 41. How does she ask if you have enough money? Ông có đủ Ông tiền có không? tiền không? Ông có đủ tiền không? Ông có đủ tiền không? Ông có đủ tiền không? Now she asks again, do you have any money for me? Ông có đủ tiền. Ông có tiền cho tôi không? Ông có tiền. Có cho tôi. Tell her that you have 41,000 dong for her. Tôi có 40.000 Tôi có 41.000 đồng cho bà. cho bà. There we go. Cho bà. 41. 41. And how do you think she would say, it's not very much? Không nhiều. Không nhiều lắm. Không nhiều lắm. Không nhiều lắm. Không nhiều lắm. Try to say, but it's enough. Nhưng đỏ. Nhưng đủ. Nhưng đỏ. Không nhiều lắm. Không Nhưng nhiều đủ. đâu. Không nhiều lắm. Nhưng đỏ. Tell her that she is speaking too quickly. Bà. Bà nói Bà nhanh nói quá. nhanh quá. Bà nói nhanh Bà quá. nói nhanh quá. Nhanh quá. How would you say, it's too much? Nhiều. Nhiều quá. Nhiều quá. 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 Nhiều quá. Nhiều quá. Now say, it's too much money. Remember the word order. Tiền nhiều quá. Nhiều tiền quá. Nhiều tiền quá. Nhiều tiền quá. Nhiều tiền quá. How does she tell you, it's not expensive? Không đắt. Không đắt. Không đắt. Không đắt. Say 44,000 dong. 44,000. 44. 44.000 đồng. 44.000 đồng. 44. 44. Do you remember how the number 5 sounds in combination? Say 45,000 dong. 45.000 đồng. 45.000 đồng. 45.000 đồng. Nhăm. Nhăm. Do you remember how to say later than that? Literally, Tí nữa. late more. Tí nữa. Muộn hơn. Muộn hơn. Muộn hơn. Muộn hơn. Try to say, it's more expensive. Be careful with the word order. Đắt hơn. Đắt hơn.
hơn, hơn, đắt hơn, đắt hơn, Now say again, it's too much money. nhiều tiền nhiều quá, tiền quá, nhiều tiền quá, nhiều tiền quá. Say, I don't have 55,000 dong. Tôm khó có. tôi không có Tôm khoảng có 55.000 đồng. 55.000 đồng. 5, Năm, nhăm, nhăm, 55, 55. Say, it's too expensive. đắt quá, Đắt quá, đắt quá. đắt quá. How does she ask if you have enough money? Ông có đủ Ông tiền có không? điều tiền không? Ông có đủ tiền không? Ông có đủ tiền không? Now tell her that you have 31,000 dong. Tôi có Tôi có 31.000 đồng. 31.000 đồng. 31, 31. Tell your friend, I intend to give you. tôi định cho bà. Tôi định cho bà. Now say, I intend to give you 26,000 dong. Tôi định cho bà 26. Tôi định cho bà 26.000 đồng. 26.000 đồng. 26, 26. Try to say more quickly or quicker. nhanh hơn, Nhanh hơn, nhanh hơn. nhanh hơn. And how would you say too quickly? Nhanh quá, Nhanh quá, nhanh quá. nhanh quá. Tell your friend, now you're speaking too quickly. Bây giờ Bây bà nói giờ. nhanh quá. Bà nói nhanh quá. Bà nói nhanh quá. Bà nói nhanh quá. Now suppose you're an older man speaking with a younger Vietnamese woman. You're discussing your spouses. Here's the word for husband. Hãy nghe và nhắc lại. Okay. Chồng, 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 chồng. This is pronounced with a falling tone. Chồng, Chồng, Say again, husband. chồng, chồng, chồng. How does she say, my husband? Literally, Chồng tôi. husband I. chồng tôi, Chồng tôi, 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 chồng tôi, chồng tôi, chồng tôi. chồng tôi. Here's how to say, my wife. hãy nghe và nhắc lại. Vợ tôi, Vợ tôi, vợ, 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 vợ tôi. vợ tôi. In Vietnamese, the word for wife is pronounced with a low, falling, broken tone. Vợ, Vợ, Say, wife. vợ tôi. vợ, Okay, yeah, vợ, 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 Say, my wife. vợ tôi, vợ tôi. vợ tôi. And now the young woman says again, my husband. Chồng tôi, Chồng tôi, chồng, chồng, chồng tôi. chồng tôi. Say, my wife is over there. Vợ tôi ở đằng kia. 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 Try to say, my wife wants to drink something. Vợ tôi muốn uống cái gì đó.
Vợ tôi muốn uống cái gì đó. Vợ tôi muốn. Vợ tôi muốn uống. Now the young woman says, my husband wants. Chồng tôi muốn. Chồng tôi muốn. She says, my husband wants to drink beer. Chồng tôi muốn uống. Chồng tôi muốn uống bia. How does she say, it's not expensive? Không đắt. Không đắt. Không đắt. Không đắt. Say, my wife wants to drink wine. Vợ tôi Vợ muốn tôi uống rượu muốn vang. uống rượu vang. Vợ tôi muốn uống rượu vang. Vợ tôi muốn Do you uống rượu remember how vang. to say, it's more expensive? Đắt hơn. Đắt hơn. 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 Đắt hơn. Đắt hơn. You want to ask the waitress, is there any wine? Hãy nghe và nhắc lại. Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có. Có. Không. Không. Notice that is there is understood with Có. Không. Có. Không. ask again if there is any wine. Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? How would she answer? Yes, meaning yes, there is. Có. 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 Try to ask, is there any beer? Có rượu. Có bia không? Có bia không? Có bia không? Có bia không? Không. Không. Try to say, there is no beer. Say literally, not there is beer. Không có bia. Không có bia. Không có bia. Không có bia. She says, there is wine. Có rượu vang. Có rượu vang. Có rượu vang. Có rượu vang. But there is no beer. Không. Nhưng không có Nhưng bia. không có bia. Here's how you'd say, I want to drink water. Hãy nghe và nhắc lại. Tôi muốn uống nước. Tôi muốn uống nước. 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 Water is pronounced with a rising tone. Nước. Nước. Say this word again. Nước. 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 Say to the young waitress, please give me a glass of water. Làm ơn cho xin một Chị cốc. làm ơn cho Chị làm xin ơn một cho cốc xin nước. một cốc nước. Chị làm ơn cho xin Nước. nước. Chị làm ơn cho xin một cốc nước. Chị làm ơn cho xin một cốc nước. And now ask her again if there is any wine. Có rượu vang không? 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 How does she give a short, positive answer? Có. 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 Có rượu vang. Có rượu vang. Say, please give me a glass of wine. Chị làm ơn cho xin một cốc rượu vang. Một cốc rượu vang. Chị làm ơn cho xin một cốc How does rượu the young vang. woman say, my husband wants to drink water? Chồng tôi muốn uống nước. nước. Chồng ông muốn Nước. uống nước. Chồng tôi muốn uống nước. Chồng tôi muốn How uống does she say, nước. my husband? Chồng tôi. Chồng tôi.
Try to say to the young woman, your husband. Chồng Chồng bạn. chị. Chồng chị. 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 Chồng chị. Chồng chị. Literally, husband, you. Try to ask her, where is your husband? Chồng chị ở Chồng đâu? chị ở đâu? Chồng chị ở đâu? Chồng chị ở đâu? She answers, my husband is here. Chồng tôi ở đây. Chồng tôi ở đây. Chồng tôi ở đây. Chồng tôi ở đây. Now she asks, where is your wife? Remember, you're an older man. Vợ ông ở Vợ đâu? ông ở đâu? Vợ ông. Vợ ông. My wife is here. Vợ ông ở đây. Vợ tôi ở đây. Vợ tôi ở đây. Vợ tôi ở đây. Vợ tôi ở đây. How does she say, my husband wants to eat lunch now? Remember to put the time first. Vợ. Bây giờ chồng Bây tôi giờ muốn ăn chồng- cơm. Bây giờ chồng tôi muốn ăn cơm. Chồng tôi muốn ăn cơm. Chồng tôi muốn ăn cơm. My husband wants to drink wine. Chồng tôi muốn uống Chồng rượu tôi vang. muốn uống rượu vang. Chồng tôi muốn uống rượu vang. Ask the waitress again, is there any wine? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? How does she answer? Yes. Có. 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 And now say, but there's no beer. Nhưng không có bia. Nhưng không có bia. Không có bia. Không có bia. How does your young friend say, my husband can drink water? My husband. Chồng tôi Chồng tôi có thể có uống nước. tiền uống nước. Chồng tôi có thể uống nước. Chồng tôi có thể Say, uống my nước. wife wants to drink wine. Vợ tôi muốn uống. Vợ tôi muốn Vợ uống tôi rượu muốn vang. Rượu vang. Vợ tôi muốn uống Vợ rượu tôi vang. muốn uống rượu vang. With me. With me. Với tôi. Với tôi. Với tôi. Với tôi. And do you remember how she would ask, with whom? Với ai? Với ai? Với ai? Với ai? Với ai? What's the word for who or whom in Vietnamese? Ai? Ai? How would your friend ask, who's over there? Ai ở đằng kia? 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 Tell her, my wife is over there. Vợ tôi ở đằng Vợ kia. tôi ở đằng kia. Vợ tôi ở đằng kia. Vợ tôi ở đằng kia. How does she ask you, what does your wife intend to do? Vợ tôi định. Vợ ông định làm gì? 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 Say, my wife intends to eat lunch. Vợ tôi Vợ định ăn tôi cơm. định ăn cơm. Vợ tôi định ăn cơm. Vợ tôi định ăn cơm. Now it's another day. Imagine that you're a young man seated in a restaurant with your wife. How does the waitress ask you, what do you want to drink? Anh muốn uống gì? Anh muốn uống gì? Anh muốn uống gì? Anh muốn uống gì? Say, I want to drink wine or water.
Tôi muốn uống rượu vang hay nước? hay nước. Rượu vang hay nước. Tôi muốn uống rượu vang hay nước? Tôi muốn uống rượu vang hay nước. Tell her, my wife wants to drink beer. Vợ tôi Vợ muốn uống tôi bia. muốn uống bia. Vợ tôi muốn uống bia. Vợ tôi muốn uống bia. Ask the waitress if there is any wine. Có rượu vang Có rượu không? vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? She answers, yes. Có. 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 And now she says, there's no beer. Không có. Không có bia. Không có bia. Không có bia. Không có bia. But there is wine. Nhưng có rượu vang. có rượu vang. Không có bia, Không nhưng có có bia, rượu vang. nhưng có rượu vang. Tell the young waitress that she is speaking too quickly. Chị nói Nói nhanh quá. Chị nói nhanh quá. Chị nói nhanh quá. Chị nói nhanh quá. Say, I can drink water. Tôi Tôi có thể uống nước. có thể uống nước. Tôi có thể uống nước. Tôi có thể uống nước. Ask again, who is over there? Ai ở đằng kia? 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 Now suppose you have just run into a young female friend in Hanoi. You want to tell her about your dinner plans. Say, I intend to go. Tôi định đi. Tôi định đi. Tôi định đi. Tôi định đi. I intend to go to dinner. Tôi định đi. Tôi định đi ăn cơm. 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 With my wife. Với vợ. Với vợ tôi. Vợ tôi. Tôi định đi ăn cơm với vợ tôi. Tôi định đi ăn cơm Now you invite your friend to have dinner with you and your wife. với How does she vợ. say, I can't go? Tôi đi. Tôi không thể đi. Tôi không thể đi. Tôi không thể đi. Tôi không thể đi. She says, this evening I intend to go out for dinner. This evening, Tối nay, tối tôi nay định đi ăn cơm. Đi ăn cơm. Tối nay, Tối tôi nay. định đi ăn cơm. Tôi định đi ăn cơm. With my husband. Với chồng tôi. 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 Tôi định đi ăn cơm với chồng tôi. Với chồng tôi. Now someone enters the room. Ask, who is over there? Ai ở đằng Ai kia? ở đằng kia? Ai ở đằng kia? Ai ở đằng kia? How does she say, my husband is over there? Chồng tôi ở Chồng đằng tôi kia. ở đằng kia. Chồng tôi ở đằng kia. Chồng tôi ở đằng kia. How does she say, I'm going out for dinner with my husband? Tôi đi ăn cơm với chồng tôi. Với chồng tôi. Tôi đi ăn cơm với Tôi đi ăn cơm với chồng tôi. với chồng tôi. Chào anh, tôi đi. Chào anh, Say tôi goodbye đi. to the young woman. Chào chị, Chào tôi đi. chị, tôi đi. Chào chị, tôi đi. Chào chị, tôi đi. This is the end of Unit 18. All right. Pimsleur courses work most effectively when done